này bị hư rồi, đừng đậu một chỗ à. Rồi chạy rồi. Một cái ruộng 3 cái máy cắt, quá dữ. Cái này đừng quay ở phía xa quá nha, chứ thật ra là xa lắm á. Không nhìn thấy gì nữa đâu. Quá trời chim luôn, chim quá trời chim luôn rồi. Mấy cái máy liên hợp cắt một lượt luôn, quá đẹp, quá đẹp, cắt quá nhanh. Đây là cái máy bưng lúa, mọi người đi bưng lúa bỏ lên đó. Đó. Nhớ đăng ký kênh để coi nhiều video cắt lúa ở miền Tây nha các bạn.